Em đã cùng anh bước qua cánh cửa đó. Hôm ấy tiết trời lạnh lẽo, nhưng sao em lại thấy ấm áp thân thuộc như thế đang ở nhà mình vậy? Và em đã để quên chiếc khăn choàng ở nhà chị của anh, và anh vẫn còn cất nó trong ngăn kéo của mình đến tận bây giờ. Ôi, cách anh bài trí mới đáng yêu làm sao, khiến em tròn xoe hai mắt. Chúng ta say sưa hát trên ô tô upstate quen lối, những chiếc lá mùa thu rơi xuống đầy hữu ý, và em vẫn còn có thể hình dung cảnh tượng đó sau những chuỗi ngày này. Và em biết đã mãi xa rồi, phép màu ấy cũng chẳng còn quanh đây nữa. Có thể em không sao, nhưng em chẳng ổn chút nào, bởi trong tiềm thức hai ta lại hiện ra ở đó, trên con đường của thành phố nhỏ. Suýt chút nữa thì anh đã vượt đèn đỏ, do mãi lo nhìn về phía em. Gió luồn tóc em ở đó, em nhớ tất thảy như in. Album ảnh trên kệ đó làm hai má anh ửng hồng, ngượng ngùng. Anh từng là cậu nhóc tì đeo kính ngồi trên chiếc giường của mình. Rồi mẹ anh kể em nghe những câu chuyện hồi anh chơi trong đội bóng chày nhí. Anh đã kể em nghe về quá khứ, còn nghĩ rằng tương lai của mình sẽ là em. Và em biết đã mãi xa rồi, và em chẳng thể làm gì hơn được nữa. Và em đã quên về anh đủ lâu để quên luôn tại sao mình phải thế. Bởi hai ta lại hiện ra ở đó giữa đêm. Ta nhảy múa quanh bếp tối om, chỉ có ánh đèn tủ lạnh hắt ra. Em đã đứng đó dưới chân cầu thang, em nhớ như in, phải tất thảy. Và biết đâu hai ta đã lạc nhau trong tâm tưởng, biết đâu em đã đòi hỏi quá nhiều. Nhưng đây có khi lại là một tuyệt tác, nếu anh không xé nát hết đi. Sợ hãi, trốn chạy, em đã thế đó, em nhớ như in, tất thảy. Rồi anh lại gọi cho em, chỉ để làm lòng em thêm tan nát, như cái cách anh phá bỏ lời hứa năm nào. Nhân danh chân thành mà sao tàn nhẫn vô tình quá đỗi. Em giờ khác chi một mẩu giấy nhầu nhĩ nằm ở đây, bởi em nhớ hết, như in, tất thảy, tất thảy, tất thảy. Thời gian sẽ thôi không trôi nữa, như thể em chết lặng rồi. Em muốn lại là em ngày cũ, nhưng em vẫn đang mãi miết đi tìm. Hồi anh giữ em làm của riêng, dẫu ngày hay đêm, em cũng chỉ vận toàn sơ mi caro. Giờ đồ đạc của em, anh gửi trả lại hết, còn em lẻ bóng đi về. Nhưng anh giữ lại chiếc khăn choàng cũ từ 9 tuần đầu tiên ấy, bởi nó có mùi hương giống em, và nó nhắc cho anh nhớ về sự ngây thơ. Anh chẳng thể bỏ nó đi, bởi anh nhớ như in, phải, tất thảy. Bởi vì em lại thấy hình ảnh của đôi ta, chính là lúc em yêu anh vô vàng, là trước lúc anh đánh mất đi một điều thật sự duy nhất mà anh từng biết. Dễ dầu gì em đã từng ở đó, nhớ như in, tất thảy. Gió luồn tóc em, anh ở đó, anh nhớ hết. Dưới cầu thang, anh cũng ở đó, anh nhớ cả mà. Dễ dầu gì em mới từng ở đó, em nhớ như in, tất cả.